Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại với series review account for Wipeout. Và chúng ta sẽ cùng xem một cái tài khoản ở S45 có tên là F22 Raptor. Ok. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng xem một chút về các cái chỉ số của tài khoản này, xem là với những chỉ số như vậy thì tài khoản này xếp hạng như thế nào nhé. Rồi, trước tiên là xem thứ hạng lực chiến ở S45 với mức lực chiến 122 triệu. Anh ta đang đứng ở vị trí thứ 35 của máy chủ. Ban đầu mình nghĩ là khá là bất ngờ, nhưng nghĩ lại thì thấy nó lại hợp lý. Vì khi quan sát cái bảng xếp hạng liên minh, top đầu của S45 mới chỉ có lực chiến 9 tỷ thôi. Thậm chí còn thấp hơn cả các cái máy chủ mở sau như S46 và S47. Chỉ số khai thác tài nguyên và thu thập cũng tương đối cao. Với 14 tỷ tài nguyên đã thu thập, anh ta xếp hạng thứ 21. Trong khi người chơi top 1 có mức khai thác là 20 tỷ. Một con số rất cách biệt so với những người thứ hai là 17 tỷ trong trò chơi này. Thì trong trò chơi Warpath, việc bạn khai thác được càng nhiều thì sẽ giúp cho bạn dễ dàng phát triển tài khoản của bạn hơn, nếu như không muốn mất quá nhiều tiền vào trong trò chơi game này. Ban đầu mình thấy cái account này khá là ổn. Đấy, các bạn có thể thấy phần nâng cấp các tòa nhà này. Anh ta sở hữu hai cái đơn vị trực thăng mạnh mẽ nhất, nên là hai trại lính của anh ta đã được nâng cấp tối đa. Trong khi đó thì các trại còn lại chỉ ở cấp độ 28. Và các nhà chứa máy bay thì cũng vậy. Anh ta không nâng cấp nhiều và cũng không nâng cấp cao. Số tài nguyên và vật liệu xây dựng được, anh ta chọn nâng cấp các công trình khác. Ví dụ như là pháo phòng không, tường thành kiên cố. Đấy, chứ anh ta cũng không nâng cấp các công trình không tăng được lực chiến cho anh ta. Và đây là cái điểm mà có lẽ là các bạn mới chúng ta nên học hỏi được ở cái tài khoản này. Rồi tiếp theo thì tới sĩ quan. Anh ta sở hữu 3 cái sĩ quan hiện đại hot nhất dành cho trực thăng là Lữ thần chiến tranh, Hoàng kim thần ưng và Lữ thần công lý. Do không chơi về pháo binh nên Antonia Shevchenko còn chưa được thức tỉnh. Tương tự như vậy, với những người chơi tiêu phí ít thì không quân là một trong số những lựa chọn là xa xỉ. Lên các sĩ quan không quân cũng không cần thiết phải đầu tư nhiều đâu. Các bạn có bao nhiêu chơi bấy nhiêu, thậm chí là không chơi. Và tôi sẽ không đi sâu vào phần học tập kỹ năng của anh ta, bởi vì là với số lượng sĩ quan và tượng vàng hạn chế, không có nhiều lựa chọn, thì chỉ có lưu ý ở kỹ năng Spanner. Có lẽ là khi tham gia vào combat lớn thì anh ta nên học kỹ năng tăng cường và độ bền. Còn khi không trong giao tranh thì chúng ta có thể lựa chọn kỹ năng này để hồi phục độ bền. Và trong tương lai ngắn hạn thì có lẽ là anh ta nên tiết kiệm khoảng 180 tượng vàng để nâng cái kỹ năng thứ tư của Antonia lên. Và quầy rượu cho nhà khoa học đau đớn này là đủ. Đó. Và cái thời gian đó thì cũng mất khá thời gian rồi. Rồi tiếp theo thì hãy xem qua một chút các đơn vị anh ta đang có. Đến đây thì tôi bắt đầu cảm thấy không ổn với cái tài khoản này. Tôi dự đoán rằng anh ta không tập trung mở thẻ vào một phe duy nhất, mà thay vào đó thì anh ta mở dàn trải. Hoặc anh ta đã quá may mắn đối với phe Nga. Tôi thấy anh ta đang có một heli của Đức, nhưng phôi của đơn vị Nga cũng tương đối nhiều. Điều này thì các bạn mới chơi thì nên rút kinh nghiệm. Ta nên xác định xem là cái phe mình thích là phe nào, sau đó dồn toàn bộ thẻ màu vàng vào cái phe đó để mở, từ đó tìm kiếm các phôi. Từ phôi sẽ cho bạn thêm nguyên mẫu để nâng cấp các đơn vị hiện đại. Còn như bạn này, hãy xem đơn vị heli của Đức. Anh ta đang phải chờ thêm 4 mảnh nguyên mẫu nữa, tương đương với một đơn vị 7.0 nữa. Và với số lượng phôi hiện tại thì để đạt được một con 7.0 của phe Đức thì quá lâu. Và nếu toàn bộ số phôi Nga này là của Đức thì thật là tuyệt vời biết mấy nhỉ. Rồi tương tự là đơn vị heli của Nga cũng đang bị thiếu các cái cấu kiện tinh chế để nâng cấp. Anh ta chơi 2 đơn vị nhưng thực chất là chỉ có một đơn vị đủ sức chiến đấu ngoài chiến trường thôi. Đấy. Và sai lầm thứ hai mà tôi nghĩ nhiều người mắc phải khi chọn linh kiện cho đơn vị. Nhiều người bị ám thị về việc là phải có linh kiện của đơn vị cùng phe mới tốt, còn linh kiện cấp cao hơn mà khác phe thì cũng không tốt bằng, do bị thua thiệt về 30% cộng thêm. Đây là suy nghĩ sai lầm. Và hãy nhìn trường hợp của bạn này. Tôi sẽ đổi thử 2 món đồ.
Đấy. Heliga của anh ta là co thứ hai, có độ ưu tiên thấp hơn, nhưng anh ta đang đeo một món đồ tốt hơn cho đơn vị này. Tôi sẽ đổi lại, đeo món đồ này cho Heli của Đức. Và hãy nhìn chỉ số hỏa lực này xem. Mặc dù không được cộng thêm 30% từ phe, nhưng nó vẫn có giá trị hơn rất nhiều. Đó. Đây là 149.000 là đơn vị, là cái lòng súng cùng phe. Còn bây giờ sẽ đổi, nó lên đến 161.000. Đấy. Chỉ số hỏa lực được cộng thêm rất là cao. Ok. Thì đây chính là cái điều làm lên giá trị của một món đồ có cấp độ cao hơn so với món đồ cái cấp bậc bình thường cùng phe. Ok. Đó. Rồi tiếp theo, hãy xem cách anh ta sử dụng quân đội. Anh ta đang sử dụng một cái đội hình là 3-4-1 để lấy 12% sát thương và kháng sát thương. Với các đơn vị level 1 được bổ sung vào trại lính chỉ để tăng cường giá trị của buff phe. Tuy nhiên, tại sao anh ta lại không sử dụng đội hình 5-2-1 để được buff là 17%? Anh ta hoàn toàn có thể đổi đơn vị tiêm kích này bằng một đơn vị tiêm kích khác là đủ. Anh em hãy lưu ý cái điểm này. Ở đây anh ta tại sao lại không sử dụng chim ưng thần tốc? Đấy, có hệ số skill lớn hơn so với sao chổi kim ngân mình nhỉ? Ở đây mình thấy là thật là khó hiểu. Rồi, xem phần đấu trường một chút. Rồi, chiến thắng có mà thua thì cũng nhiều. Điều này khiến cho thứ hạng của anh ta không được cao. Hãy xem anh ta bố trí cái đội hình phòng thủ như thế nào. Tại sao anh ta lại sử dụng hai đơn vị MBT ở hàng trước? Đây là hai đơn vị có sức phòng thủ khá kém. Anh ta nên thử sử dụng một đơn vị SH và một đơn vị bộ binh để thay thế vào xem. Đồng thời cách anh ta đang sử dụng sĩ quan cũng chưa hợp lý. Đấy, Percy thì thức tỉnh thì không dùng. Anh ta lại đi sử dụng bá tước gai với chỉ số là rất thấp. Đấy. Và mũi giáo thần thì nên là sĩ quan chính thì sẽ tốt hơn. Anh ta có thể đổi lại như thế này. Ở cuối cùng xem về mục nghiên cứu một chút. Anh ta có hai hàng nghiên cứu và đã tối đa hóa được hai cây nghiên cứu là cây công nghiệp và cây vinh dự thành phố. Anh ta đang tập trung nghiên cứu tác chiến nâng cao. Đó, hãy xem là anh ta nghiên cứu gì ở đây. Do chơi chuyên về trực thăng nên nhánh máy bay, pháo binh và bộ binh có lẽ là chưa được đầu tư một chút nào. Anh ta chuẩn bị hóa vàng cái nhánh xe tăng này rồi. Đấy, chỉ còn vài điểm nữa thôi. Rồi, chúng ta sẽ thử quay sang cây quân đội nào. Ở đây tôi thấy có một cái sai lầm xuất hiện ở rất nhiều người chơi. Đấy, anh em hay bỏ qua hai cái mục nghiên cứu này. Đấy, một mục là tăng hỏa lực và một mục là tăng về độ bền. Có lẽ là nhiều anh em chê nó nên bỏ qua mà không nâng chăng. Đấy, trong khi đó thì chúng ta lại tốn kém tài nguyên và tăng tốc vào hai cái công nghệ cuối này. Tại sao? Là do bạn chỉ chơi chuyên về một phe và chỉ chuyên về một đơn vị, nên việc bạn nâng cấp mở khóa level 200 cho hai phe còn lại là điều hoang phí. Bởi vì sau này thì bạn cũng có đủ tài nguyên để đạn dược để nâng cấp tất cả các xe lên được level 200 đâu. Đấy, tương tự là việc nâng hai mục này lên level 10 cũng là hoang phí. Thay vào đó thì nên tập trung nâng cấp hai mục này thì tốt hơn. Đấy, điều mà tôi nghĩ là nên các bạn nên rút kinh nghiệm. Hãy nghiên cứu tập trung vào những thứ cốt lõi hơn thay vì phải cái vẻ giao diện bề ngoài. Cái hệ chơi phông bạt thì sẽ giúp bạn có màu sắc của đơn vị trực thăng hơn, trông nó có đẹp hơn, nhưng nó không đồng nghĩa với việc là chiếc trực thăng đó tốt hơn, trong khi bạn lại tốn kém hơn cho những cái hệ phông bạt đó nhỉ. Rồi, tổng kết lại thì lời khuyên cho bạn là chúng ta nên tập trung mở thẻ phe cho một phe duy nhất từ giờ cho đến tới khi bạn đạt được đơn vị đầu tiên là 9.2. Tiếp tục tích lũy tượng vàng cho sĩ quan tốt hơn thay vì đầu tư vào các sĩ quan hiện tại, và hãy cân nhắc việc tham gia các sự kiện vòng quay may mắn để lấy tượng vàng. Đó, tích cực chăm nông trại nhiều hơn nữa để có thể đủ tiềm lực để nâng cấp mọi thứ mà mình muốn. Ok, rồi mong bạn hãy giữ vững niềm đam mê chơi game, gắn kết với anh em để tạo dựng liên minh VNS mạnh mẽ hơn nhé. Còn bây giờ Haz Game xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các anh em ở trong các video clip khác. Trên màn hình là các video tiếp theo, anh em có thể lựa chọn những video này để có thể tìm kiếm được thêm thông tin hữu ích cho mình nhé. Còn bây giờ xin chào và goodbye.